ngày 25 tháng 4, cả nước chỉ còn 7.417 F0, thành phố Hồ Chí Minh có 38 ca mắc. Bộ Y tế cho biết, tại 60 tỉnh thành ghi nhận 7.417 ca mắc mới COVID-19, giảm thấp nhất trong vòng một tháng qua. Tính từ 16 giờ ngày 24 tháng 4 đến 16 giờ ngày 25 tháng 4, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 7.417 ca nhiễm mới, giảm 1.395 ca so với ngày trước đó tại 60 tỉnh thành phố, trong đó có 5.327 F0 cộng đồng. Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 941, Phú Thọ 493, Quảng Ninh 411, Yên Bái 410, Nghệ An 400, Hải Dương 394, Lào Cai 330, Tuyên Quang 282, Thái Nguyên 278, Gia Lai 261, Vĩnh Phúc 255, Thái Bình 212, Bắc Cạn 203, Hưng Yên 169, Đắk Lắk 160, Nam Định 144, Cao Bằng 140, Lâm Đồng 124, Hà Tĩnh 121, Quảng Bình 121, Hà Giang 114, Lạng Sơn 107, Bắc Ninh 96, Hà Nam 87, Quảng Trị 86, Hòa Bình 77, Vĩnh Long 74, Ninh Bình 72, Đà Nẵng 68, Sơn La 64, Bắc Giang 52, Lai Châu 52, Bình Dương 48, Thanh Hóa 47, Điện Biên 44, Quảng Nam 42, Bình Phước 42, Tây Ninh 41, Quảng Ngãi 38, Phú Yên 38, Thành phố Hồ Chí Minh 38, Đà Nông 37, Bình Định 32, Bà Rịa, Vũng Tàu 32, Bến Tre 30, Cà Mau 18, Sóc Trăng 16, Bình Thuận 15, Khánh Hòa 10, Kiên Giang 9, Thừa Thiên Huế 9, Long An 7, Bạc Liêu 7, Trà Vinh 5, An Giang 4, Đồng Nai 3, Cần Thơ 3, Hậu Giang 2, Kon Tum 1, Đồng Tháp 1. Ngày 25 tháng 4, Sở Y tế Bắc Giang đăng ký bổ sung 853 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát, bổ sung đầy đủ thông tin. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó. Bắc Giang -488, Quảng Bình -115, Quảng Ninh -84. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó. Hải Dương +187, Gia Lai +96, Hà Giang +27. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 10.936 ca ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.571.772 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 106.870 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.564.023 ca, trong đó có 9.089.943 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.541.683, Thành phố Hồ Chí Minh 608.048, Nghệ An 479.985, Bình Dương 384.609, Bắc Giang 383.239. Về tình hình điều trị, trong ngày có 6.685 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 9.092.760 ca. Số bệnh nhân đang thở oxy là 664 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 523 ca, thở oxy dòng cao HFNC 65 ca, thở máy không xâm lấn 19 ca, thở máy xâm lấn 56 ca, ECMO 1 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 24 tháng 4 đến 17 giờ 30 phút ngày 25 tháng 4 ghi nhận 8 ca tử vong tại Quảng Nam 4, Bình Thuận 1, Đà Nẵng 1, Kiên Giang 1, Tây Ninh 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 9 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.021 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm, xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 649, xếp thứ 3 ASEAN. Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 24 tháng 4 có 209.325 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 212.600.099 liều. Trong đó,
Số liều tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi là 667.978 liều.